Lâm Sung, anh có thù hận hắn tận xương tủy không? Ngay cả trong giấc mơ anh cũng muốn diệt trừ hắn sao? Hôm nay thiếu gia sẽ cho anh cơ hội báo thù. Chỉ cần anh dám làm thịt hắn, tôi đảm bảo phần còn lại cuộc đời anh sẽ vinh hoa phú quý. Tần Cối, anh cũng đánh giá quá cao tôi rồi, tôi đâu dám. Ha ha ha, tôi thật sự không dám. Tần Cối bước nhanh tới gần Lâm Sung. Hắn nắm lấy cổ áo Lâm Sung, anh bắt buộc phải làm việc này dù anh có muốn làm hay không cũng vậy. Đây đều là người của tôi, nếu anh không giúp tôi sẽ làm thịt anh. Hai chân Lâm Sung run lên, rồi hắn ngồi phịch xuống đất. Tần Cối, anh nói cho tôi ra khỏi cơn giận dữ tôi mới đến. Không phải bảo tôi hại người, tôi thật không nên đến đây, anh hãy tha cho tôi đi. Ngoài việc lấy mạng Võ Tòng, anh bảo tôi làm gì cũng được. Tần Cối thấy Lâm Sung cầu xin, bỗng nhiên cười lớn. Ban đầu tôi còn nghĩ muốn xem hai anh em tương tàn, nhưng vì anh không dám, thôi tôi không ép anh ra tay, nhưng anh phải gánh tội. Tần Cối, tôi không hiểu ý anh. Không hiểu à, vậy tôi nói rõ hơn. Lâm Sung, tối nay chắc anh sợ lắm nên tôi sẽ không nhờ anh làm điều đó. Họ sẽ làm thịt Võ Tòng, nhưng sau này anh phải gánh lấy chuyện này. Bây giờ hiểu chưa? Mặt Lâm Sung trở nên tái mét, cả người run bần bật, ánh mắt mơ hồ. Đây đều là người của tôi, họ sẽ buộc tội anh giết Võ Tòng. Anh không thể biện minh, hoặc anh còn có một lựa chọn, đó là tự tay giết hắn, rồi phi tang xác. Tôi sẽ lo phía trên, đảm bảo anh không vào tù. Làm sao tùy anh quyết định. Cuối cùng Tần Cối vẫn muốn ép Lâm Sung. Nếu anh còn do dự thì hãy làm bật tế thần đi. Không, Tần Cối, tôi tự tay làm, không được sao? Nhưng anh phải giữ lời hứa, tôi không muốn vào tù. Lâm Sung, anh điên rồi à? Võ Tòng là em ruột anh mà, sao anh tin lời hắn nói? Kim Liên, cô nói nhiều quá rồi. Tần Cối bước lại gần, nắm chặt tay Kim Liên. Cô biết tại sao tôi bắt cả cô đến không? Vì tôi muốn chơi đùa với cô. Trước đây, tôi đã nghe nói Lâm Sung có một cô gái xinh đẹp làm bạn gái. Khi cô bên hắn ta, tôi cũng có chút ghen tị. Bây giờ các người đã chia tay, thì hãy làm hài lòng Tần Cối. Nói xong, Tần Cối kéo Kim Liên ra ngoài. Tôi tức giận, lao thẳng về phía Tần Cối đánh dằn mặt. Chưa kịp đụng tới quần áo Tần Cối, đã bị đàn em của hắn khống chế. Thằng khốn, dám đụng đến cô ấy một cái coi, tao sẽ liều mạng với mày. Tần Cối quay lại phun một ngụm nước bọt vào mặt tôi. Yên tâm đi, ngày này năm sau, tôi sẽ đốt nhiều giấy tiền hơn cho anh. Chuyện ở đây tôi giao hết cho anh Lâm Sung. Đừng làm tôi thất vọng. Tôi cũng không biết lấy sức lực ở đâu, mạnh mẽ vùng thoát được những gã to lớn kia, lao về phía Tần Cối. Tôi vừa kịp nắm lấy tóc Tần Cối, anh lại lao tới đè tôi xuống đất. Chỉ nghe thấy Tần Cối kêu thảm một tiếng, đột nhiên chọc một mảng ở đầu. Tần Cối vội vàng sờ lên đầu, toàn thân run lẩy bẩy như thú hoang. Võ Tòng, tao giết mày. Lời vừa dứt, Tần Cối bỗng rút ra từ người một con dao sắc bén. Khuôn mặt co giật, đôi mắt đỏ ngầu, nhảy lên và cầm con dao, tính thọc vào bụng tôi. Tôi bị kiểm soát đến mức không thể cử động được. Tiến lên đi, đồ khốn nạn. Một sự nguy hiểm lớn đang bao trùm lấy tôi. Nhưng không ai ngờ tới, Kim Liên bất ngờ lao người xuống trước mặt tôi. Tần Cối đã đâm nhầm vào lưng của Kim Liên. Chị Kim Liên. Tần Cối cũng hoảng hốt buông dao, đứng đó ngơ ngác. Những tay sai kia cũng buông tôi ra, ánh mắt đều lo sợ và ngại ngùng. Kim Liên không liên quan tới tôi, không liên quan tới tôi. Lâm Sung càng sợ hãi, co ro góc tường, run bần bật. Còn tôi lúc này dường như mất hết ý thức, đầu óc cũng ngừng hoạt động, trống rỗng hoàn toàn, cảm giác lạnh buốt lan khắp cơ thể. Võ Tòng. Kim Liên chưa kịp nói hết đã nhắm mắt. Kim Liên ơi, đừng ngủ nữa mà. Lúc này cửa phòng bị đạp bung, là Ngọc Trinh cùng vài cảnh sát xông vào. Nhìn thấy trên lưng Kim Liên có con dao, Ngọc Trinh cũng sợ hãi không kém. Võ Tòng, sao Kim Liên bị đâm? Một cảnh sát phản ứng nhanh nhất, tất cả đều ngồi xổm, hai tay ôm đầu, gọi cấp cứu nhanh lên. Tôi giật mình tỉnh giấc, ôm Kim Liên chạy xuống nhanh. Dừng lại, cậu không thể đi được. Chúng tôi đã liên hệ bệnh viện rồi, xe cứu thương sẽ tới ngay. Cậu phải ở lại làm biên bản. Tôi vừa chạy ra khỏi phòng thì bị một cảnh sát nam chặn lại. Đúng lúc đó, Ngọc Trinh nói gì đó với cảnh sát nam, sau đó anh ta mới đồng ý cho tôi xuống tầng. Mười mấy phút sau, tại một bệnh viện gần đó, tôi quỳ gục ở hành lang bên ngoài phòng cấp cứu. Trong đầu vẫn là hình ảnh Kim Liên nhào tới che cho tôi. Kim Liên sao mà ngốc vậy? Tại sao em lại che cho tôi? Nếu em gặp chuyện chẳng may, tôi sẽ ân hận suốt đời. Không lâu sau, Trần Hải và Quách Phương cũng vội tới bệnh viện. Mắt Quách Phương đã sưng hết, đến gặp tôi liền hỏi: Võ Tòng, Kim Liên bị thương như thế nào? Bị thương ở đâu? Bác sĩ nói sao? Tôi không dám che giấu gì, vì vậy tôi kể lại toàn bộ diễn biến. Mặt Quách Phương trở nên tồi tệ hơn. Bên trong là phòng cấp cứu. Đừng khóc nữa. Trần Hải quay lại nhìn tôi, khuôn mặt cũng rất phức tạp, muốn nói gì đó nhưng vẫn chưa mở miệng. Chưa được bao lâu, Ngọc Trinh và cảnh sát nam kia cũng đến bệnh viện. Tôi tên là Lưu Tiểu, tôi phụ trách vụ án này. Cậu kể chi tiết diễn biến vụ việc cho tôi nghe. Võ Tòng, đội trưởng Lưu là bạn tôi, anh không cần phải e dè gì hết. Nói đúng như diễn biến. Lưu Tiểu mở thiết bị ghi hình, đặt ống kính vào tôi vì công việc. Mong cậu thông cảm. Vậy cậu có thể kể được rồi. Tôi kể lại toàn bộ diễn biến. Lưu Tiểu tắt thiết bị đi, nhìn tôi một cái. Những gì cậu nói
Cơ bản là đúng, nhưng khác với lời khai của Tần Cối. Anh ta tuyên bố Kim Liên bị thương vì công việc. Những người khác đều có thể làm chứng. Những tay sai đó đều là người của hắn, chắc chắn có thể che giấu cho hắn. Cậu đừng quá phấn khích. Tôi hiểu những gì cậu nói, nhưng chúng ta cũng cần đầy đủ bằng chứng. Thay vì chỉ dựa vào cảm giác để xác định ai có tội ai vô tội. Phòng xảy ra vụ án tôi cũng đã kiểm tra rồi, không có thiết bị giám sát. Nếu không sự thật sẽ được phơi bày. Cho nên đột phá lớn nhất lúc này chính là bản thân Diêu Phong. Nếu như hắn nhất quyết giúp Tần Cối chịu trách nhiệm, vụ án này sẽ rất khó xử. Nếu Kim Liên tỉnh lại, Tần Cối có thể sẽ mất lời biện hộ. Chuyện không đơn giản như cô nói. Lời khai của nạn nhân đúng là quan trọng, nhưng theo mô tả của Lâm Sung, vào thời điểm xảy ra sự việc, Tần Cối đứng đằng sau Kim Liên. Do đó cô ấy cũng không chứng kiến trực tiếp Tần Cối ra tay. Hơn nữa, quyền lực của gia đình Tần Cối các người cũng rõ. Có một số lời không thể nói ra, vì vậy vụ án này không thể kéo dài. Phải nhanh chóng giải quyết. Sau đó Ngọc Trinh nói với tôi, chúng tôi bất ngờ mất tích trên đường. Ngọc Trinh cũng gọi điện, hỏi người, vẫn không liên lạc được, nên đã đoán ra chúng tôi gặp nạn. Ngọc Trinh liên hệ với Lưu Tiểu. Gia đình Lưu và Ngô là bạn thân, do đó Lưu Tiểu là người đáng tin cậy. Lúc này Trần Hải đến hỏi, đúng như các người nói. Vậy Tần Cối có thể ung dung ngoài vòng pháp luật sao? Các đồng chí cảnh sát, chúng tôi là nạn nhân. Chúng tôi yêu cầu cơ quan cảnh sát có thể đưa ra kết quả xử lý công bằng nhất. Anh là cha của nạn nhân. Đúng vậy, tôi là Trần Hải. Ông Trần. Tâm trạng của ông tôi hoàn toàn hiểu. Là cảnh sát, tất nhiên tôi cũng mong mỗi vụ án đều tìm ra sự thật. Ông đừng lo, tôi sẽ cố gắng xử lý tốt nhất. Trần Hải cũng không nói gì thêm. Tiếp theo là thời gian chờ đợi dài và căng thẳng. Sau khoảng 1 giờ, cửa phòng cấp cứu mới mở từ từ. Bác sĩ trưởng ca điều trị bước ra ngoài.